Đã gần 4 tháng kể từ khi đại dịch Corona bùng phát, cuộc sống của mọi người có lẽ ít nhiều cũng đều bị xáo trộn. Mình cũng gần như chỉ toàn ở nhà, vẫn đều đặn ngắm khung cảnh hàng xóm quen thuộc, vẫn đều đặn nghe tiếng chim hót trên cành cây mỗi sáng. Có một điều trước giờ mình vẫn luôn làm, nhưng lại trở nên có ý nghĩa hơn bao giờ hết trong khoảng thời gian này. Đó là viết nhật ký. Bởi giờ đây, trước khi chính thức kết thúc chuỗi những ngày stay at home và được quay trở lại trường học vào tuần tới, mình có thể mở cuốn sổ nhật ký cá nhân, đọc lại những dòng chữ được viết vào những ngày mùa dịch và xem mình đã làm gì và trải qua những ngày đó với cảm xúc, tâm trạng như thế nào. Mình đặt tên cho những bài viết trong mùa dịch là Pandemic Journal, và đây là vlog chia sẻ về những ngày đó. Bắt đầu với một sự kiện rất đặc biệt trong tháng 2, đó là việc mình quay lại Nhật Bản sau 1 năm rưỡi xa cách. Đây cũng là thời điểm dịch Covid-19 bắt đầu bùng nổ mạnh mẽ. Nhưng mình thì vẫn lạc quan và tin rằng sẽ không có chuyện gì xảy ra cả. Ngày 16 tháng 2, mình đặt chân xuống sân bay Haneda. Mọi thứ đều trông rất quen thuộc, như thể là mình mới rời ra nước Nhật có vài tuần vậy. Mình sang Nhật lần này để tham gia chương trình thực tập của hãng hàng không ANA trong vòng 5 ngày. Tuy ngắn ngủi nhưng mình cũng đã có dịp để xuống Yokohama, nơi mình đã từng sống hồi còn là sinh viên đại học. Mình đi ăn tối với một đứa bạn cô 2, rồi đi bộ ra quán Starbucks Minato Mirai quen thuộc, nơi mà cái tên vì Hà Nội Chamomile được sinh ra. Mình đã enjoy những ngày ở Nhật từng giây phút một, ngắm khung cảnh thường nhật của đường phố xung quanh, thi thoảng kéo khẩu trang xuống để hít thở hơi lạnh nhưng cực kỳ trong lành. Mình tham gia vào những buổi thực tập đầy ý nghĩa ở ANA, rồi kết thân với những người bạn mình đã gặp ở lần thực tập này. Và nán lại để nghe một nhóm hát bài hát Kiseki vào buổi tối cuối cùng. Đó là một khoảnh khắc rất xúc động đối với mình. 3 ngày sau khi trở về từ nước Nhật, chính phủ ra lệnh siết chặt hải quan và bắt đầu thiết lập chế độ cách ly 14 ngày. Vì mình về trước đó nên tự cách ly ở nhà, hạn chế đi ra ngoài và chờ đến ngày được quay lại trường học. Ngày 3 tháng 3, buổi học đầu tiên của kỳ thứ 2 được diễn ra. Cả lớp có tổ chức một buổi tiệc nho nhỏ để mừng sinh nhật những bạn sinh vào tháng 1, 2 và 3. Và cũng coi như là ăn mừng ngày trở lại trường học sau đợt nghỉ dịch. Chỉ tiếc là vài ngày sau đó, toàn bộ trường học lại đóng cửa do Hà Nội xuất hiện các ca nhiễm Covid-19. Trong những ngày ở nhà này, mình vẫn luôn dậy sớm mỗi ngày, vẫn đều đặn thực hiện thói quen buổi sáng quen thuộc, vẫn dành 25 phút học ngoại ngữ trước bữa sáng, và đặc biệt là tập đàn piano. Mình bắt đầu tập đàn từ đầu năm nay. Mỗi ngày mình đều dành ít nhất khoảng 5 phút để tập, trước tiên là để thiết lập một thói quen tập đàn, cũng như là để giúp mình cảm thấy hứng thú hơn với việc học piano. Sau 3 tháng, mình cũng đã đánh được hoàn chỉnh bản piano trong phim Crash Landing on You và một số bài khác. Mình cũng tập thể dục đều đặn, mỗi ngày 4 phút theo phương pháp HIIT hay còn gọi là Tabata. Mình thường xuyên viết blog và làm vlog như là một cách để giúp mình cảm thấy mỗi ngày luôn là những ngày cực kỳ năng suất. Và mình cũng dành nhiều thời gian cho việc đọc sách. Chỉ cần ngồi nghiền ngẫm một cuốn sách thôi mà mình cảm thấy thời gian trôi đi cực nhanh. 5 cuốn sách tiếng Nhật mình mua từ đợt đi Nhật tháng 2 vừa rồi, mình cũng đều đã đọc hết trong tháng 3. Đồng thời mình cũng đọc song song một số cuốn sách bằng tiếng Anh, như là cách để mình duy trì hai ngoại ngữ này bên cạnh việc học tiếng Hàn mỗi sáng. Các lớp học online bắt đầu được triển khai từ giữa tháng 3. Dù được ngồi học ở nhà, nhưng cũng phải thú thật là học online cũng hơi khó khăn. Nói chung là mình cũng phải dành thêm thời gian để đọc trước, cũng như là ôn lại các bài đã học ở trên lớp. Cuối tháng 3, em trai mình vốn đang đi du học ở Mỹ đã kịp trở về Việt Nam và thực hiện cách ly 2 tuần trước khi chính thức được về nhà vào đầu tháng 4. Kể từ khi em trai mình về thì hai anh em cũng có nhiều thứ để chơi với nhau. Bọn mình cùng chơi bóng bàn này, cùng chơi điện tử này, hay cùng nhau thưởng thức những bữa ăn ngon do mẹ làm hoặc do chính tự tay mình nấu. Đây cũng là dịp mình vào bếp nhiều hơn, nấu đồ ăn Nhật mà cả nhà đều thích. Mình cũng thử sức với một số món mới,
và không giấu nổi niềm vui sướng khi được thấy thành quả. Trong tháng 4 này mình cũng đã làm được một điều có ích, đó là tạo một event morning routine with Kira kéo dài 1 tuần để giúp mọi người có động lực dậy sớm và thực hiện thói quen buổi sáng cùng với mình. Và cũng phải kể đến những ngày chạy đua marathon với YouTube, khi mà kênh YouTube của mình bỗng dưng có nhiều người biết đến, và mình cũng rất vui khi có nhiều người ủng hộ. Tuy nhiên thì nó diễn ra quá nhanh nên mình cũng bị ngợp. Nhưng nhờ thế mà mình cũng có ý thức để học cách sử dụng YouTube Analytics và cũng có nhiều động lực để duy trì đam mê làm vlog của mình. Cảm ơn các bạn subscribers nhé. Trong những ngày nghỉ này, vẫn có những lúc cảm xúc tiêu cực xuất hiện trong đầu mình. Những lúc cảm thấy bất ổn, mình sẽ hít một hơi thật sâu và thở đều ra. Nó giúp mình quay trở lại với thực tại và làm đứt mạch những suy nghĩ tiêu cực. Mình cũng áp dụng các phương pháp thiền giải tỏa lo âu mệt mỏi, ví dụ như là body scan này, hay là thở bằng bụng này. Và đặc biệt là phương pháp Progressive Muscle Relaxation. Đại khái là bạn gồng căng một số bộ phận của cơ thể, sau đó thả lỏng ra. Trong những ngày tháng mùa dịch này, mình học được rất nhiều điều. Nhưng quan trọng nhất đó là học cách biết ơn những gì có xung quanh mình. Mình biết ơn bố mẹ, biết ơn vì có một gia đình tuyệt vời. Mình biết ơn hai em cún Gabi và Sumo nhà mình. Hai bạn luôn là những nguồn năng lực tích cực, đem lại cho mình cảm giác vui vẻ và hạnh phúc, ngay cả trong những ngày khó khăn nhất. Mình biết ơn những bữa ăn gia đình và những món ăn mẹ nấu. Cái cảm giác tận hưởng những miếng ăn đầu tiên lúc nào cũng thật tuyệt vời. Mình biết ơn những buổi sáng nắng đẹp, những tia nắng ấm áp chiếu rọi vào căn phòng giúp mình tận hưởng việc tắm nóng và ngồi đọc sách. Mình cũng biết ơn những ngày mưa, bởi nó giúp mình cảm thấy việc ở trong nhà càng trở nên ấm áp hơn, và mình có thể tận hưởng việc ngắm trời mưa bên ngoài cùng với một cốc trà nóng. Mình biết ơn thói quen buổi sáng mà mình đã thiết lập ra, biết ơn tính kỷ luật của cá nhân, bởi điều này giúp mình làm được rất nhiều điều trong những ngày ở nhà này. Mình biết ơn đôi bàn tay của mình, một đôi bàn tay có thể chơi được nhạc cụ, có thể gõ phím nhanh và có thể viết được những dòng chữ nắn nót. Mình biết ơn cơ thể của chính mình, một cơ thể khỏe mạnh để có thể tập thể dục hoặc chơi bóng bàn với em trai. Mình biết ơn hơi thở của bản thân và biết ơn những ngày mùa dịch đã dạy cho mình học cách biết ơn và trân trọng cuộc sống. Những ngày sống chung với dịch Covid-19 vẫn sẽ còn kéo dài, nhưng hy vọng rằng mọi người, và cũng chính bản thân mình, sẽ luôn giữ vững được một tinh thần lạc quan, một suy nghĩ tích cực và tiếp tục sống một cuộc sống có ý nghĩa.